Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Mác-cô. Khi ấy có một người bệnh phong cùi đến van xin Chúa Giêsu và quỳ xuống thưa người rằng: nếu Ngài muốn, Ngài có thể khiến tôi nên sạch. Chạy lòng thương, Chúa Giêsu giơ tay ra đặt trên người ấy và nói: ta muốn, anh hãy khỏi bệnh. Tức thì bệnh phong cùi biến mất và người ấy được sạch. Thế nhưng người nghiêm nghị bảo anh đi ngay và dặn rằng: anh hãy ý tứ đừng nói gì cho ai biết. Một, hãy đi trình diện cùng trưởng tế và dâng của lễ theo luật Mô-xê để minh chứng mình đã được khỏi bệnh. Nhưng vừa đi khỏi, người ấy liền cao rao và loan truyền tin đó, đến nỗi Chúa Giêsu không thể công khai vào thành nào được. Người dừng lại ở ngoài thành, trong những nơi vắng vẻ, và người ta từ khắp nơi tuôn đến với người. Đó là lời Chúa. Thánh Mác-cô kể rằng chữa bệnh cho người phong cùi xong thì Chúa Giêsu căn dặn anh ta là đừng nói cho ai biết. Vậy mà vừa mới dặn xong, đi ra khỏi chỗ đó thì lập tức là anh ta loan báo cho mọi người biết. Tại sao anh ta vừa mới được chữa bệnh mà lại vi phạm lời Chúa trầm trọng như vậy? Là bởi vì anh ta sướng quá. Bao nhiêu năm trời bị giam hãm trong khổ đau, trong cô đơn, trong dằn vặt. Vậy mà bây giờ chỉ cần Chúa Giêsu chạm tay đến và nói một câu: ta muốn, anh hãy sạch. Thế là lập tức mọi khổ đau biến mất. Sướng quá sức. Một cái niềm vui nó quá lớn cho nên không thể giấu kín được, bắt buộc là phải chia sẻ với người khác thì mới cảm thấy nó trọn vẹn. Và thưa anh chị em, đấy chính là niềm vui của năm thánh đấy. Tôi không nhớ là cái bảng ở trong nhà thờ có viết chữ Latin. Đây chúng ta đề là năm thánh. Nhưng nếu mà viết bằng tiếng Latin thì Jubileum. Rồi tôi thấy các bạn trẻ mặc cái áo năm thánh viết bằng tiếng Anh Great Jubilee. Những cái từ đó nó phát xuất jubilare, vui lên. Cho nên cái thư của Hội đồng Giám mục Việt Nam gửi cho giáo dân trong năm thánh này tựa đề là hãy vui lên. Và thực sự là nếu mình đọc lại Kinh Thánh Cựu Ước, anh chị em và các bạn sẽ thấy năm Toàn Xá là năm của niềm vui rất cụ thể. Bởi vì trong năm đó, người nào nghèo đến độ phải bán nhà bán đất của mình đi ở nơi khác thì sẽ được trở về nhà. Trong năm đó, người nào nghèo đến độ mà phải đi làm nô lệ và đầy tớ cho người khác thì được giải thoát, được tự do. Và trong năm đó, người nào mà còn đang mắc nợ nần được xóa sạch. Vui hết sức. Nên nếu như vậy thì chúng mình đang sống trong năm Thánh 2000 thì phải vui chứ. Nhưng mà hình như anh chị em và các bạn cũng như tôi không vui lắm thì phải. Có lẽ nó không có cái gì cụ thể cho mình. Mình nợ ngân hàng 20 triệu, đến năm Thánh 2000 vẫn cứ y 20 triệu, có khi nó còn tăng thêm 21. Mình đang thất nghiệp cầu xin quá sức, đến năm Thánh thì vẫn đâu vào đấy. Không cảm thấy có một cái niềm vui gì nó cụ thể. Thế như vậy thì làm sao? Làm sao để chúng ta cảm nhận được cái niềm vui của năm Thánh? Tôi nghĩ rằng cách tốt nhất là mình quay trở về với nhân vật
ở trong câu chuyện tin mừng. Tại làm sao mà anh ta vui? Là bởi vì anh ta khổ quá sức rồi, mà bây giờ trong nháy mắt mọi khổ đau nó tan biến, cho nên rất hạnh phúc. Anh ta có kinh nghiệm về sự giải thoát của Chúa Giêsu, cho nên anh ta vui mừng. Còn chúng mình chưa có kinh nghiệm đấy. Mà tại sao chưa có kinh nghiệm đấy? Thế tôi xin hỏi các bạn nhé, có bao giờ các bạn đọc câu chuyện tin mừng này? Chắc chắn là đã nhiều lần rồi. Nhưng mà có bao giờ đặt cho mình cái câu hỏi là tại làm sao Chúa Giêsu chữa bệnh cho một người mà lại cấm người ta không được nói ra? Có bao giờ các bạn thắc mắc không? Đáng nhẽ chữa xong đó thì phải cho phép người ta đi quảng cáo chứ, đằng này được cấm người ta không được nói ra. Và có bao giờ các bạn thắc mắc là tại làm sao chữa bệnh cho người ta xong, Chúa Giêsu lại bảo hãy đi trình diện với thầy tư tế? Trả lời hai câu hỏi này là chúng ta sẽ thấy vấn đề. Chúa Giêsu chữa bệnh mà lại cấm không cho người ta nói ra. Cái từ ngữ chuyên môn ở trong ngành chú giải kinh thánh họ gọi đây là bí mật Messiah. Nghĩa là sao? Nghĩa là Chúa Giêsu sợ rằng nếu mà người ta đi loan báo chuyện Ngài chữa bệnh như thế thì riết rồi tất cả mọi người chỉ nhìn Ngài như là một thầy lang thôi, như một bác sĩ có tài chữa bệnh. Mà thực sự ra sứ mạng của Chúa Giêsu không phải là như thế. Nhưng Ngài chữa bệnh chỉ là một hành động mang tính dấu chỉ để mời gọi người ta hướng đến một ơn giải thoát sâu xa hơn. Ơn giải thoát sâu xa đó như thế nào thì chúng ta cứ nhìn vào hoàn cảnh của những người bị phong cùi trong xã hội Do Thái mà bài đọc thứ nhất hôm nay mô tả. Thời đó cũng như bây giờ, người phong cùi đương nhiên là không được ở chung với mọi người, mà phải ở riêng. Và tệ hại hơn đó là ngày xưa những người bị bệnh phong cùi đầu tóc là phải để rối tung lên, quần áo thì phải xé cho nó rách ra, và đi đến đâu thì phải la lên là cùi đây, cho người ta biết mà tránh chứ nó không có lây. Cho nên người phong cùi không chỉ mang nỗi đau về thân xác, mà có một nỗi đau lớn hơn, đó là nỗi đau tâm lý. Nỗi đau của một con người sống trong cô đơn, bị tách ra khỏi cuộc sống xã hội, bị mọi người loại trừ, gạt ra bên lề, đau khổ. Và trong xã hội Do Thái vốn là một xã hội tôn giáo thì còn có một nỗi đau sâu xa hơn nữa. Thời bấy giờ người ta có quan niệm rằng những người nào bệnh tật nghèo khổ là bởi vì nó phạm tội lắm mà, cho nên là Chúa phạt nó nhãn tiền. Thành thử ra đã nghèo thì chớ, đã bệnh tật thì chớ, mà lại còn luôn luôn mang trong tâm hồn mình cái mặc cảm tội lỗi là bị Thiên Chúa trừng phạt. Mà cụ thể nhất là không được phép vào trong hội đường để tham dự chung với cộng đoàn thờ phượng Chúa. Khi chúng ta nhìn lại như vậy, mình mới thấy được cái nỗi đau của người phong, không chỉ về mặt thân xác mà là còn về mặt tâm lý và tâm linh. Và các bạn mới hiểu được tại làm sao mà Chúa Giêsu bảo người đã được chữa bệnh đi trình diện với thầy tư tế, để ông thầy tư tế đó xác nhận rằng anh đã khỏi bệnh rồi.
bây giờ anh được trở lại với cộng đoàn, anh được phép đến với hội đường để cùng với chúng tôi làm việc thờ phượng Chúa. Nếu chúng ta hiểu như vậy thì sẽ thấy thời đại mà mình đang sống ngày hôm nay này, thưa các bạn, không có ai trong nhà thờ này bị bệnh phong cùi hết. Ở một số nước trên thế giới, mà kể cả bên Thái Lan này, người ta đã tiến xa đến mức độ là chấm dứt hoàn toàn bệnh phong. Việt Nam mình cũng có mục đích đó nhưng mà chưa đạt tới. Ở trên thế giới bây giờ bệnh phong bị loại trừ rồi. Thế nhưng mà về mặt tâm lý và nhất là về mặt tâm linh thì cái bệnh phong vẫn còn đấy. Bởi vì có một điều rất lạ lùng, cái thế giới mà chúng ta đang sống là một thế giới có những phương tiện truyền thông hiện đại chưa từng thấy. Điện thoại này, email này, internet này. Chiều hôm nay ông cha Armando còn mới đưa cho tôi cái mà ngài gọi là cái gì? PC camera, gắn vào cái computer của mình, liên hệ với người ở bên nước ngoài, vừa nói chuyện với nhau mà vừa nhìn thấy nhau ở trên màn hình đấy nhé. Tiến bộ quá sức. Ấy thế mà chính trong cái thế giới này, con người lại trở nên cô đơn hơn bao giờ hết. Trong các nước của thế giới tư bản được gọi là tiên tiến, con người cô đơn lắm. Rồi thì stress, căng thẳng, rồi tỷ lệ bệnh tâm thần cao nhất thế giới, tỷ lệ tự tử cao nhất thế giới. Không hiểu được. Trong một cái thế giới mà những phương tiện truyền thông hiện đại thì con người lại trở thành cô đơn. Và sâu xa hơn nữa, đó là về mặt tâm linh mà chúng ta gọi là tội lỗi. Con người ta bị cắt đứt ra khỏi sự hiệp thông với Thiên Chúa, bị giam giữ ở trong ngục tù đam mê và tội lỗi của mình, là cái mà Kinh Thánh coi như là cội nguồn của biết bao nhiêu khổ đau trong cuộc sống loài người. Thế nhưng mà khổ một nỗi, giống như là Đức Pio 12 bảo, tội của con người ngày hôm nay không phải là tội này hay là tội khác, mà cái tội nặng nhất đó là chúng ta đánh mất cảm thức về tội lỗi. Không còn cảm thức về tội lỗi nữa, cho nên phạm tội rõ ràng mà tỉnh bơ, lương tâm hầu như không còn. Và khi mình không còn cái cảm thức về tội lỗi thì mình đâu có cảm thấy là cần được Chúa cứu thoát. Cho nên nhiều khi anh chị em chúng ta không có được cái kinh nghiệm về sự giải thoát của Chúa, bởi vì trước hết là mình không đủ thẳng thắn và can đảm để nhìn lại tình trạng đời sống tinh thần của mình. Chứ còn nếu mà chúng ta đủ khiêm tốn và can đảm mà nhìn lại, mình sẽ thấy là thực sự mình cần được Chúa giải thoát. Và khi ta cảm nhận là mình cần được Chúa giải thoát như vậy, thì hình ảnh của người bệnh phong cùi hôm nay sẽ trở thành một tấm gương cho chúng ta. Thánh Mác-cô kể lại là anh quỳ gối xuống. Anh không đứng mà anh quỳ gối xuống, và anh thưa với Chúa Giêsu rất ngắn gọn mà tha thiết: lạy Thầy, nếu Thầy muốn thì xin cho con được khỏi bệnh. Nếu Thầy muốn, tức là chắc chắn là Thầy làm được, chỉ cần là Thầy muốn thôi thì con sạch. Anh ta diễn tả một niềm tin tuyệt đối vào Chúa Giêsu. Cái niềm tin mà có lẽ chúng ta vừa có vừa không. Nghĩa là cũng tin đấy nhưng mà chưa đủ mạnh.
Tôi nhớ đến một trường hợp mới đây trong mấy ngày Tết. Có một bạn thanh niên ở xa lắm đến gặp tôi, và bạn đi chung với một người bạn gái không phải là Công giáo, còn anh bạn đó thì là Công giáo. Anh kể cho tôi dài dòng lắm, nhưng mà đại khái là anh nói mấy tháng nay này thì là anh bị ma quỷ nó nhập. Anh đang ngồi cái tự nhiên thấy chân mình nó lạnh buốt kìa, hay là đang ngồi cái tự nhiên thấy có một luồng gió lạnh nó chạy ở trong tay này. Thế là anh cầm gương lên anh soi thì không nhìn ra mặt mình nữa, mà rõ ra là mặt quỷ. Thế tôi mới hỏi đùa, bảo chứ thế anh nhìn thấy quỷ bao giờ chưa? Mà biết cái mặt ở trong gương là mặt quỷ. Thế anh bảo là có thấy rồi. Bảo thế quỷ nó đen hay nó trắng? Bảo dĩ nhiên là nó đen thôi. Bảo thế ông sang Phi Châu đó thì quỷ nó đen hay là nó trắng? Nó trắng chứ. Tưởng tượng. Thế rồi sau đó thì cái cô bạn mà không phải là Công giáo đó, cô mới dẫn anh đi thầy Pháp. Thầy Pháp nói như vậy là anh bị người âm ám rồi, bây giờ là phải trừ thôi. Cho nên anh mới nói với tôi là con nhớ ra con là người Công giáo, cho nên là con chạy đến với cha để xem cha có cái bài thuốc nào không để trừ dùm. Thế tôi mới nói với anh bạn đó thế này: trước hết là tôi nghĩ rằng anh phải tự giải thoát mình khỏi cái ý tưởng mà người ta gieo vào đầu óc ám ảnh anh là anh bị ma quỷ nó ám. Không có ma quỷ nào hết, nhưng mà người ta gieo vào trong đầu anh. Và tôi hỏi anh ta là thế anh có tin Chúa không? Bảo dạ con tin lắm. Mà anh vừa tin Chúa vừa tin thầy Pháp ấy gì? Đấy, chúng ta tin là tin cái kiểu đấy đấy. Vừa tin Chúa mà vừa tin thầy Pháp. Còn bây giờ anh xin tôi một bài thuốc đó. Nếu anh tin Chúa thực sự đó thì tôi cho anh một bài. Cái bài thuốc của tôi là thế này các bạn. Anh đi về xưng tội nghiêm chỉnh. Rồi sau khi xưng tội, dự lễ ít nhất mỗi một tuần Chủ nhật, nếu được hàng ngày, và lên rước lễ đàng hoàng tử tế. Và khi anh rước lễ như vậy, hãy xác tín rằng Chúa ở với tôi, còn ai làm hại được tôi. Đó là lời Kinh Thánh. Xác tín là Chúa ở với tôi thì còn ai làm hại được tôi. Và mỗi một buổi sáng khi thức dậy đánh răng rửa mặt, hãy nhìn thẳng vào mặt mình ở trong tấm kiếng đó và nói với mình rằng với Chúa Giêsu tôi có thể làm được mọi sự. Lặp đi lặp lại 10 lần. Thế cái bài thuốc của tôi là vậy. Thử áp dụng 1 tháng nữa rồi quay trở lại xem là quỷ nó còn hay là hết. Tôi chia sẻ với các bạn một cái kinh nghiệm mục vụ như vậy để muốn nói là nhiều khi chúng mình bảo là tin nhưng mà đâu có tin. Mình không xác tín thực sự là Chúa Giêsu, đấng duy nhất có thể giải thoát chúng ta khỏi cái tình trạng ngục tù tội lỗi, khỏi cái nỗi cô đơn mà cuộc sống hiện đại nhiều khi giam giữ chúng ta. Thành thở ra, khuôn mặt của người bệnh phong cùi hôm nay không phải là chuyện cổ tích đâu, mà nó trở thành khuôn mặt của mỗi một chúng ta. Khuôn mặt mời gọi mình nhìn lại bản thân, một khuôn mặt tra vấn cuộc sống đức tin của mỗi một người trong cộng đoàn. Thế thưa anh chị em và các bạn, nói đến tuổi trẻ là nói đến niềm vui. Không ai trong chúng ta là không mong muốn vui vẻ cả. Nhưng có nhiều khi
Nói đến niềm vui là tự nhiên mình chỉ nghĩ đến những niềm vui ồn ào bên ngoài, những niềm vui nó bùng vỡ, rồi sau đó mình lại trở lại trong cô đơn, trong hụt hẫng, trong chán chường, trong trống rỗng. Rồi mình lại tìm cách để lấp đầy cái sự trống rỗng đó bằng cái niềm vui đó, rồi lại trở về với sự trống rỗng. Và cả đời chúng ta cứ chạy như vậy. Đấy không phải là niềm vui mà Chúa Giêsu ban tặng đâu. Niềm vui Chúa Giêsu ban tặng là một niềm vui thầm kín, sâu xa, bền vững trong tâm hồn. Một niềm vui của tình yêu đích thực đấy. Và anh chị em chúng ta hãy cùng nhau đi tìm niềm vui đó trong năm thánh này. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.